Được rồi, anh em bóng đá, chào mừng trở lại với kênh của tôi, nơi chúng ta sẽ mổ xẻ những miếng đánh chiến thuật đỉnh cao. Hôm nay, chúng ta sẽ đào sâu vào Thomas Frank, một cái tên mà nhiều người tin rằng sau 7 năm thành công rực rỡ cùng Brentford đã sẵn sàng cho một bến đỗ lớn hơn. Thế nhưng, khác với nhiều câu chuyện thành công gần đây, chiến công của Brentford không chỉ đến từ những gì họ thể hiện trên sân cỏ, mà còn nhờ vào công tác quản lý hậu trường cực kỳ xuất sắc của câu lạc bộ. Nếu anh em hỏi một fan ngoại hạng Anh mô tả lối đá của Frank, có lẽ ngoài những pha dàn xếp cố định ra, chẳng ai hình dung được phong cách cụ thể nào khác. Vậy mà giờ đây, Frank đã chính thức cầm quân một đội bóng thuộc nhóm Big Six. Câu hỏi đặt ra là lối đá của ông ấy ở Tottenham sẽ như thế nào? Trong suốt quãng thời gian dẫn dắt Brentford, từ khóa phù hợp nhất để miêu tả triết lý của Frank có lẽ là linh hoạt. Ông ấy có thể dễ dàng chuyển đổi đội hình từ 3 hậu vệ sang 4 hậu vệ và còn đào tạo ra một lứa cầu thủ có khả năng điều chỉnh chiến thuật tùy theo đối thủ. Khi Brentford thăng hạng lên Premier League vào năm 2021, Frank và ban huấn luyện đã phát triển một lối chơi thực dụng hơn. Cùng với thời gian, khi đội bóng dần ổn định vị thế ở giải đấu, Frank bắt đầu thử nghiệm chuyển đổi phong cách sang cái mà ông gọi là Brentford 2.0 với mong muốn đội bóng kiểm soát trận đấu nhiều hơn. Giai đoạn đỉnh cao của Brentford 2.0 đến ở nửa sau mùa giải cuối cùng của Frank tại Brentford. Họ lấy hệ thống 4 hậu vệ và 2 tiền vệ phòng ngự làm nền tảng, thông qua việc tổ chức tấn công từ sân nhà, chuyền bóng kiên nhẫn để câu kéo thời gian cho đồng đội, tạo ra thời cơ vàng để tấn công trực diện. Chẳng hạn như để tiền đạo hoặc số 10 lùi sâu kéo theo một hậu vệ đối phương, từ đó mở ra không gian cho các cầu thủ chạy cánh hoặc hậu vệ biên cắt vào trong hoặc chồng biên tấn công. Khi có được những điều kiện này, Brentford sẽ tăng tốc nhịp độ trận đấu, nhanh chóng đẩy bóng lên tuyến trên để khai thác khoảng trống mà đối thủ đã để lộ. Chính chiến thuật này đã giúp đội bóng cán đích ở vị trí thứ 10 mùa giải 2024-2025. May mắn thay, phong cách này cực kỳ phù hợp với đội hình hiện tại của Tottenham. Spurs vốn dĩ đã xây dựng trên nền tảng 4 hậu vệ và có thừa cầu thủ có thể đảm nhiệm tốt vị trí tiền vệ phòng ngự kép. Trên mặt trận tấn công, họ sở hữu những tiền vệ cánh cực kỳ phù hợp cho việc đột phá biên. Những cầu thủ này có thể cầm bóng rồi cắt vào trong hoặc chồng biên hoặc phối hợp với các hậu vệ biên dâng cao. Solanke là tiền đạo cắm lý tưởng trong hệ thống của Frank khi anh ấy có thể làm tường và lùi sâu kết nối lối chơi. Ngoài ra, Tottenham còn có Richarlison và Theo làm phương án dự phòng. Quan trọng nhất, James Maddison có phong cách chơi rất giống Damsgaard, người là trái tim trong lối chơi của Brentford mùa trước. Mặc dù cặp tiền vệ phòng ngự của Brentford là hạt nhân trong việc tổ chức tấn công từ phần sân nhà, nhưng họ không phải là những người thường xuyên dâng cao. Một phần là vì phần lớn nhiệm vụ dâng cao được giao cho các hậu vệ biên, trung vệ và tiền vệ cánh. Mặt khác, việc đẩy bóng lên tuyến giữa chủ yếu dựa vào số 10. Trong hệ thống của Frank, Damsgaard có một vai trò tương đối tự do. Anh ấy không chỉ thực hiện công việc sáng tạo thường thấy ở một tiền vệ tấn công trong 1/3 sân cuối cùng, mà còn thích lùi sâu để nhận bóng. Dù là tự mình dẫn bóng hay chuyền bóng để giúp đội bóng hoàn thành việc chuyển đổi trạng thái từ phòng ngự sang tấn công. Maddison dưới thời Postecoglou cũng được sử dụng theo cách tương tự. Do đó, ngay từ đầu, Frank đã có một mảnh ghép then chốt trong bức tranh chiến thuật của mình tại Tottenham. Mặc dù phong cách chiến thuật hiện tại của Frank rất phù hợp với đội hình của Tottenham, nhưng vẫn còn một số vấn đề cấp bách cần giải quyết. Về cơ bản, Brentford 2.0 dựa vào việc khai thác những khoảng trống mà đối thủ để lộ trong cấu trúc phòng ngự, sau đó tận dụng bằng cách thay đổi nhịp độ và tấn công trực diện. Chiến thuật này cực kỳ hiệu quả với các đội bóng tầm trung và yếu hơn, bởi vì đối thủ thường chủ động tấn công họ nhiều hơn. Nhưng với một câu lạc bộ như Tottenham, nơi tài năng cầu thủ ở đẳng cấp cao hơn, việc để đối thủ dễ dàng lộ ra khoảng trống ở hàng thủ có thể mang lại rủi ro lớn hơn. Điều này có thể khiến đối thủ từ chối mạo hiểm và chọn lối chơi phòng ngự chặt chẽ hơn. Nếu điều đó xảy ra, chiến thuật của Frank có thể mất đi lợi thế khi đối đầu với những đội bóng chọn phòng ngự lùi sâu để tránh bị xuyên thủng trực diện. 2 mùa giải của DZB ở Brighton là một ví dụ điển hình cho trường hợp này. Sau thành công ở mùa giải đầu tiên, đối thủ bắt đầu thay đổi cách tiếp cận khi đối đầu với Brighton, và đó cũng là lý do chính khiến đội bóng tụt từ vị trí thứ 6 xuống thứ 11 ở mùa giải tiếp theo. Vì vậy, mặc dù phong cách chiến thuật của Thomas Frank có thể nâng cao giới hạn thấp nhất của Tottenham trong ngắn hạn, nhưng hệ thống chiến thuật của ông ấy có thể mang lại giới hạn cao nhất nào cho đội bóng, có lẽ chỉ có thể kết luận sau một thời gian dài quan sát. Hy vọng rằng phong cách linh hoạt của ông ấy sẽ mang đến nhiều sự đa dạng hơn cho lối chơi của Tottenham. Anh em thấy sao với những phân tích này? Liệu Thomas Frank có thực sự là mảnh ghép hoàn hảo cho gà trống? Hãy để lại bình luận bên dưới.